Ok, hôm nay mình sẽ test JBL AUTHENTICS 200. Thì bây giờ mình sẽ test bass deep của con này nha các bạn. Mình không có test như bình thường nữa. Mình sẽ chơi thử coi con này như thế nào. Đang để bass là max volume và để trap là khoảng 60% thôi nha. Volume thì mình đang để ở mức là 80, mình không có mở max nha. Bài thứ hai nha các bạn.